Ai cần máy cắt cỏ cho gia đình thì tôi khuyên nên mua máy này nha. Đây là máy 4 thì đổ xăng là chạy, không cần phải pha nhớt lằng nhằng, không khói bụi mù mịt. Đầu bò đã cải tiến rất an toàn và đa năng, có thể lắp bát cước hoặc lưỡi dao đều được. Dùng lưỡi dao để cắt các loại cỏ to cứng và cây thân gỗ. Dùng bát cước để cắt các loại cỏ mềm và cắt sát đất sạch sẽ hơn. Một bộ bát cước này giá rất rẻ, mình có ghim trong giỏ hàng nha. Đây là dòng máy giá rẻ rất phù hợp với túi tiền của mọi gia đình. Mình đã dùng 2 năm rồi nhưng cắt vẫn rất ok nha. Công suất 1100W tương đối lớn nhưng rất khỏe. Đây là dòng máy xăng nổ êm nhưng rất bốc, phù hợp cắt các loại cây to cứng. Giá rẻ như cho nhưng vẫn bảo hành 1 năm nha. Về cắt phà vài năm vẫn tốt.